Mình cộng lại. Cộng lại thì nó cứ quay hoài vậy đó. Bên này hình như lên cao hơn bên kia luôn á. Bên này cao hơn bên kia luôn á. Ở bên kia này nó xuống rồi. Bên kia thấp hơn. Bên này nó xuống, bên này nó lên. Còn cái kia còn cao hơn nữa kìa. Bên kia đó. Đó.